cái dòng trâu này. Gạo gốc mà nó biết rồi.
thấy lạnh rồi. Giờ để bóng đèn đây, để bóng đèn đây ngủ phía trong cho nó sáng. Ai ơi, trời vậy thôi còn thiếu gì nữa đâu. Đuôi thôi. Đây là tình nhất. Để bóng đèn đó ngủ được, để trong này ngủ ngon ngủ quá. Ôi quá trò cái này. Ấp rồi mũi đỡ khô mũi căng chân. Hiu hiu khổ quá. Kinh quá.
cái mùi vẫn đây nó vẫn cái nó dính quá đụng cái nó lộn. Hết rồi. Nhiều quá. Hả? Ông ấy mua thì ông lựa đây. Ông lựa cái điệp điệp bự bự đi. Ông lựa cái bự bự điệp điệp ông thấy đó. Ông già để cắt cái gùi để hái dầu. Bao nhiêu một ký dâu á cô? Không sâu gì hết á. Ăn đi, lụm trái bỏ vô miệng đi. Nhai đi. Nhai đi, không sao đâu. Ngọt ghê. Dạ, ăn chưa? Ăn rồi. Ăn đi. Đây thả đi. Cô bán xô trên đó. 2 kg thôi nha. Dạ. Rồi bữa nào cô ngày nào cô cũng hái á mẹ. Đó cái này 2 kg nào anh bé nè. Khổ như vậy đó, nó nắng quá đi. Dạ.
ra nó cái khẩu chụp cái nhỏ nhỏ nước nhiều. Ốc nhỏ này hả? Không phải là lớn hơn. Phải 10 cái hả? Rồi đi đường. Với cái gì nữa không? Nửa ký đường. Đường hả? Nửa ký đường cát. Con không có bán đường. Đường nó vô. Rồi để con vô. Mời vàng không? Hai tay đàng hoàng. Giỏi quá, ông ơi, cảm ơn. Giỏi quá. Dạ không ok. Hết ơi, nhổ luôn nha.
có đường phải không?
Đó, chịu ra. Nhiêu vậy vậy? 5.000, 5.000. 5.000 hả? Cái này thì Mấy 4, 6, 8, 9, 10, 11 ngàn này. Nhưng mà tiếc nó đem mua cho tặng cho anh đi. cảm ơn. Anh lấy mũi này. Cái này nè. Đó. Cái này thì bao nhiêu? 10.000, 5.000, 7. Cái này có nghìn nữa hả? Ừ. Cái túi đi. Ừ. Cái túi đâu? Được phải không? Lấy 2 bị đây. Và con lấy 2 bị đi rồi thấy con gì? 10.000. Ngọt lắm. Rồi nó hở rồi, thấy được rồi. Này, Ngọt lắm. Đồ tiền đâu mà thôi. cái cà phê tí đưa cho con. Rồi cảm ơn nha. Tiếp nữa có tiền. Cái này có ngọt không? Lấy cho bà tiếp 2 gói đi, 10.000 phải không? Hả? 2 gói 10.000 lấy bà tiếp đi. Ừ. Lấy cho bà 2 tiếp 2 gói đi. Để con quen lấy tiền đưa cho. Phải đâu mà không đâu mà mua. Bà đem đăng kế. Cũng lại lấy tiền cho. Cái này là nếp chẩm hay dâu tằm? Dâu tằm. Dâu tằm. 10.000 của bà tiếp. Là 10.000 của con nè. Cảm ơn nha. Đây, 10.000 của con nè. Rồi, cảm ơn nha. Mua dâu đi. Rồi thôi, bà ra bồng là bờ cho ông cả. Bị. Hơi 10.000. Hơi bị tới hơi chục ngàn luôn nè. 20.000 thì 4 bị. Bóng bị luôn. Ừ. Cái hộp. Đó, bỏ vô hộp đó. Đây, tiền đây anh. Rồi. Cảm ơn nha. Rồi. Mua đây, mua đây, ngon lắm. Ngon lắm. Hết rồi. Cảm ơn nha. Dạ. Con mua 4 hũ ha. Con mua 4 chục. Con cảm ơn con nha. Mẹ qua rồi thôi về. Rồi bây giờ sao nha. Dạ.